Unit 4 Explaining and Reassuring, tức là giải thích và làm yên lòng. You may used to listen to procedure be described but not be familiar with described procedure themselves, so it's your chance to learn how to explain or reassure. The language used in explaining procedures to patients is different from that used when one doctor is explaining something to another. So explaining and reassuring is two procedures that almost every doctor has to do in almost every single day to every single patient, so it's pretty important. Let's start. First part, checkup. Look at the pictures. Which procedure do you think is about to take place? And the answer is an endoscopy, tức là nội soi. Next, pronunciations. Much is suffix which describe a surgical procedure to correct description, tức là các bạn nói những hậu tổ mô tả những thủ tục y tế, những thủ tục phẫu thuật để những mô tả đúng. So on the left side is surface and the right side is their descriptions. So ectomy, removal of a structure by surgery, tức là làm hủy một cấu trúc nào đó bằng phẫu thuật. Oscopy, the act of examining, tức là hành động khám. Ostomy, tức là an opening between two cavities or outside, tức là một khoảng ở giữa hai ổ hoặc là ở bên ngoài. Tomy, tức là bằng cắt một thứ gì đó mở ra. To exercise 2, what is the straight pattern of each of these words? Tức là straight pattern tức là âm nhận của những từ này, một quy luật nhận âm của những từ này. Let's hear it together. Let's hear it. Endoscope. Endoscopy. Endoscopic. So again. Endoscope. Endoscopy. Endoscopic. So endoscope, endoscopy, endoscopic. For which of these true of the straight pattern in 3 or 4 syllable words? So 1, the stress is always on the first syllable. 2, there is no clear straight pattern. Stress usually fall in the third syllable from the end. Tức là âm nhận, phần nhận thì luôn luôn là âm đầu tiên, hoặc là thứ hai là không có một quy luật nhận âm rõ ràng, và nhận âm thì thường rơi vào âm thứ ba từ phía cuối, từ âm cuối. Language part. Explaining investigations procedure with the present participle, tức là giải thích một điều tra hoặc một thủ tục với hiện tại bị động. So this is most much you can say. I think we learned this a lot of time. Teachers, subject, displayed for a lesson in objects every day, and this is how you change a sentence into passive form, into a sentence in exercise 1. Change the sentences describing procedure into passive. Decide whether they require an agent or not. Give a reason. So the doctor inserts the needle
The needle is inserted by the doctors. Nurse often perform this procedure. This procedure is often performed by nurse. 3. The doctor then applies gentle pressure to puncture site. Gentle pressure then applied to the puncture site by the doctors. The sister explains the procedure to patients. The procedure is explained to patients by the sister. 5. The nurse cleans the skin. The skin is cleaned by the nurse. The doctor without training don't perform this emergency procedure. This emergency procedure is not performed by doctor without training. 7. The doctor taps the vein. The veins is tapped by the doctors. 8. Generally, nurse don't perform this procedure. Generally, this procedure is not performed by nurse. So this is the reason why the sentence 1, 3, 4, 5, 7 is left out when explaining a procedure because it is not necessary. It is clear from the context who the agent is. In sentence 3, 6, 8, the agent is necessary because naming the agent is purpose of the sentence. 2. Use the words to label the diagram of a gastroscopy. Gastroscopy tức là 1. Flexible tube. B. Side tunnel for introduce other instrument. C. A grabbing instrument. D. A light and camera. D. Endoscope. So 1 is E, 2 is B, 3 is A, 4 is C, and 5 is D. So, flexible tube tức là một cái ống phức tạp. B. A side channel for introducing other instrument tức là một kênh riêng để mà đưa vào một bộ phận khác. C. A grabbing instrument tức là một bộ phận gấp. D. A light and camera tức là một cái đèn và camera. Còn E. Endoscope tức là đèn nội soi. Exercise 3. Look at the statement which are taken from a training session for doctors. Complete the sentences by choosing a word from either the noun or verb list. You have to change the form of the verb you use. Tức là nhìn vào những câu mà được lấy ra từ một chương trình huấn luyện cho bác sĩ. Hoàn thành những câu dưới bằng cách sử dụng một từ, có thể là cả ở động từ và cả ở danh từ ở phần danh sách ở đây. Chứ bạn sẽ phải thay đổi form động từ mà bạn dùng. Câu đầu tiên có một informed consent is obtained, tức là một sự ứng thuận đã được thông báo là được thu lại. 2. The pharynx is anesthetized using a spray, tức là phần hậu họng là được gây tê bằng một bình xịt. The patient is sedated to induce drowsiness, tức là bệnh nhân là được cho uống thuốc an thần để gây ra cơn buồn ngủ. The endoscope is introduced and it expands further down, tức là đèn nội soi là được đưa vào và được đưa xuống dưới. 5. Air is blown into stomach via a side channel in an endoscope to allow visualization of stomach mucosa, tức là khi được thổi thông qua thoáng đến dạ dày thông qua một kênh riêng trong đèn nội soi để cho phép mường tượng được hình ảnh của niêm mạc dạ dày. 6. The patient is given a plastic mouth guard to bite on, tức là bệnh nhân đã được đưa một miếng bảo vệ miệng để cắn. 7. The patient is asked to swallow the first section of the endoscope, tức là bệnh nhân là được hỏi để mà nuốt phần đầu tiên của phần đèn nội soi. 8. The stomach mucosa is biopsized using a thin grabbing instrument which is passed down a side channel, tức là niêm mạc dạ dày được sinh thiết bằng một dụng cụ gấp là được
đưa xuống qua một kênh riêng. Vocabulary. The doctor used to exercise to have make the procedure less frightening and thus reassure the patient. This is some example for use. Some examples for the doctors to use to make the procedure less frightening, to make the patient feel more comfortable. One is a very simple procedure. Two, we are just going to take some fluid from your backbone, tức là chúng tôi sẽ lấy một vài phân dịch từ phần xương sống của bạn. You feel slightly sore after the test. For all, you feel is a tiny scratch, nothing more. Tất cả bạn cảm thấy chỉ là một vết rạch nhỏ. It will take 10 minutes. It's only take a few minutes. It's not a pleasant procedure. You will hardly feel anything. Tức là bạn hầu như sẽ không cảm thấy gì. Two, which of the words in a sentence 1 to 8 in one can be replaced by this word? So a little bit can be replaced by slightly, a small can be replaced by tiny, barely can be replaced by hardly, straightforward is simple, a simple can be replaced, a little it can be replaced by some, just it can be replaced by only, and pinpricks it can be replaced by tiny. Next, language part. Explaining procedure with be going to, tức là giải thích một thủ tục bằng thì be going to tương lai. So this is the form, subject plus EMR plus going to plus infinitive. So when to use going to? One, when we have already decided or we intended to do something in the future, the decision has been made before the moment of speaking. Tức là bạn đã quyết định hoặc là dự định làm gì đó tương lai, tức là quyết định đã được đưa ra trước khoảnh khắc nói. Two, when there are definite signs that something is going to happen, tức là có bạn nhận thấy một dấu hiệu gì đó là hoặc một chuyện gì đó sắp diễn ra, tức là bạn cần một chứng cứ. Three, when something is about to happen, tức là khi có một thứ gì đó sắp diễn ra. For further understanding, let's finish this exercise. Exercise 1. Change the explanation to be going to future and simplify the medical terms. Where indicated, use an expression with what. Tức là thay đổi phần giải thích thành be going to tương lai và làm đơn giản hóa các thuật ngữ y học. Khi được chỉ ra rồi thì bạn có thể sử dụng một biểu lộ với what. One, we are going to remove a tiny piece tissue from your bowel. Tức là chúng tôi dự định là sẽ lấy đi một miếng mô nhỏ từ ruột của bạn. Two, what we are going to do then is attach the end of the girth to an opening in your tummy. Tức là những gì chúng tôi định làm là sẽ gắn phần cuối của ruột vào một khe hở hoặc là một lỗ hổng ở thành bụng. We are going to take a tiny piece of tissue from the neck of your womb. Tức là chúng tôi dự định sẽ lấy đi một miếng mô từ cổ tử cung, từ nách tử cung. 4. What we are going to do after that is pass this tube through the urethra. Những gì chúng tôi dự định làm là sẽ đưa cái ống này xuống niệu đạo.
5. What we are going to do then is to remove the glands in your armpit. Chúng tôi những gì chúng tôi định làm là sẽ lấy đi các tạng ở nách của bạn. 6. What we are going to do next is remove a tiny piece of your lung. Tức là chúng tôi dự định làm là sẽ lấy đi một miệng của phổi của bạn. 7. What we are going to do next is to pass a tube down past the prostate into your bladder. Tức là dự định làm tiếp theo là sẽ đưa một cái ống xuống đến tuyến tiền liệt và vào bàng quang của bạn. 8. What we are going to do next is to inject a dye into the pancreatic and bile ducts so that we can see them. Những gì chúng tôi dự định làm tiếp theo là sẽ tiêm một thuốc nhuộm vào tuyến tụy và ống mật. Vì vậy thì bạn có thể xem được, chúng ta có thể nhìn thấy chúng. 9. We are going to use a mesh to repair a muscle. Là chúng tôi dự định sử dụng một cái mắc lưỡi để sửa cơ. Exercise 2. Decide which statement in one might be said during one of these tests and procedures. 2. Exercise 2. Decide which statement in one might be said during one of these tests and procedures. Tức là bạn quyết định những câu nào là ở trong bài tập 1 có thể được nói trong suốt những bài kiểm tra hoặc là thủ tục ở bài tập 2. Đây chỉ là những thủ tục hoặc là các bài kiểm hoặc là những bài kiểm tra, những các test. Ở đây thì ta có A, đó là cystoscopy, tức là nội soi bàng quang. B. Radical mastectomy, tức là cắt bỏ bụng triệt để. C. Tức là colostomy, tức là kiểm tra đại tràng nói chung. D. Colonoscopy, tức là nội soi. E. Colposcopy, tức là liên quan tức là nội soi tử cung. ERCP, tức là đây là viết tắt của một cụm từ đó đến một thủ tục chẩn đoán các bệnh liên quan đến tụy mật hoặc là tuyến tụy. G. Catheterization, tức là đặt ống thông. H. Bronchoscopy, tức là nội soi phế quản. And I. Herniorrhaphy, tức là thoát vị. Tức là ở câu 7 bài tập 1 sẽ nói đến thủ tục đó là nội soi bàng quang tương tự với 5. Rồi câu 5 ở bài tập 1 sẽ nói đến các bỏ bụng triệt để. Câu 2 bài tập 1 sẽ nói đến đại tràng nói chung, các test liên quan đại tràng nói chung, và các câu còn lại. Listening 1. So listening 1 is all about patient care. Exercise 1. Listen to an extract from a talk by Dr. Quinn explaining how a gastroscopy is performed. Make notes about 3 pieces of advice given to patients before the procedure is carried out. 1. Anti-access therapy. 2. Eating. 3. Driving. Tức là nghe một môn nói chuyện từ một bài nói của bác sĩ Quinn giải thích về việc cách mà nội soi dạ dày được tiến hành. Làm một cái nốt về ba mảnh thông tin mà ông ấy đưa cho bệnh nhân trước khi thủ tục được tiến hành. Ba mảnh thông tin đó là: thứ nhất là về liệu pháp chống axit, thứ hai là về ăn uống, thứ ba là về lái xe. Let's listen. Listening 1. Once the procedure is explained to the patient, advice is given about what preparation is required before it is carried out.
The patient is asked to stop anti-acid therapy for 2 weeks beforehand, if possible. For eating and drinking, the patient is advised to take nil by mouth for 8 hours before the procedure is done, but note that water up to 4 hours pre-op may be okay. As regards driving, the patient is advised not to drive if sedation is involved in the procedure. A leaflet about the procedure is always given to the patient, and follow-up is also... So, after hearing talk by Dr. Quinn, can you point out 3 pieces of advice that he gave to patients? This is our answers. So 1, the patient is asked to stop anti-access therapy for 2 weeks beforehand if possible. So he asked the patient to stop anti-access therapy for 2 weeks beforehand if possible. Tức là ông muốn bệnh nhân là dừng liệu pháp chống axit khoảng 2 tuần trước nếu có thể. 2, the patient is also advised to take nil by mouth for 8 hours before the procedure is done, but note that water up to 4 hours before the operation may be okay. Tức là ông khuyên bệnh nhân là không ăn bằng đường miệng trước 8 tiếng, trước thủ tục 8 tiếng, hoặc là uống nước hoặc là uống nước 4 tiếng trước khi thủ tục hoàn thành, tức là trước 4 tiếng trước 4 tiếng thì bạn có thể uống nước. 3, the patient is advised not to drive if sedation is involved. Tức là bệnh nhân là được khuyên là không lái xe nếu mà có sự tham gia của thuốc an thần. So next is exercise 3. What verb forms are used by the doctors? Read language spot and check your answer. So you don't have to read the language spot. It's really obvious that the most common verb form is present simple passive. You can see a lot is here, is here, is here, and a lot in a talk. Listening to. So listening to is about explaining gastroscopy, tức là giải thích về việc nội soi dạ dày. Exercise 1. Listen to Dr. Quinn explaining the endoscopy to a patient's Dr. Beacon. Which step from 1 to 8 in language part 3 does the doctor mentions? Tức là bạn nghe Dr. Quinn giải thích về việc nội soi cho một bệnh nhân, ông Beacon. Bước nào từ bước 1 đến bước 8 ở phần language part 3 là được bác sĩ đề cập. Let's listen. Listening to. I need to explain the procedure to you and get you to sign the consent form. Okay. So we're going to do something called a gastroscopy. Do you know what that is? No, I don't know. Well, what we're going to do is have a look at your gullet and your stomach to see what's going on there. Okay. It's a routine procedure. What we're going to do first is to give you something to help you relax, and then we're going to numb your throat with a spray. Then we are going to pass a bendy tube, which is no thicker than your little finger, down through your throat into your stomach. Okay? I see. The tube will have a tiny camera on the end so that we can look at your stomach. And if we see anything there, what we can do is take a tiny tissue sample. Right. We're also going to blow some air into your stomach to help us see a bit better, so you will feel a bit full and possibly want to belch. It sounds a bit scary. I agree, it can be. So, after hearing Dr. Quinn explaining the endoscopy, can you point out which step from 1 to 8 in language part 3 does the doctor mentions? If you do, check your language part 3 and back to language part 3 and check your answers. So this is our answer. It's a step 1, step 2, step 3, step 4, step 5, and step 8 from language part 3 that the doctors just mentions. Next,
Which words does the doctor use for the following? Tức là những từ nào mà bác sĩ được sử dụng. Tức là trong bài nói thì bác sĩ sử dụng, thay vì sử dụng những thuật ngữ y học, tức là medical terms, thì bác sĩ sử dụng những từ ngữ dễ hiểu hơn để giải thích cho bệnh nhân. Những từ ngữ tức là làm cho bệnh nhân dễ hiểu hơn. One, esophagus, tức là gullet, tức là trong phần nghe thì bác sĩ sử dụng chữ gullet để thay từ esophagus, tức là vùng thực quản, cổ họng nói chung. Two, anesthetize, thì trong bài đọc bác sĩ dùng là, trong bài nghe bác sĩ dùng là numb, tức là tê. Three, pharynx, trong bài đọc thì trong bài nghe thì bác sĩ dùng từ throat. Four, flexible, bandy, bác sĩ dùng flexible đây có nghĩa là phức tạp, còn bandy đây là cong. Đây là cách mà bác sĩ giải thích cho bệnh nhân. Biopsy, tức là sinh thiết, thì bác sĩ sử dụng đó là a tiny tissue sample, tức là một mảnh mô nhỏ. Six, sedative, something to help you relax. Thuốc an thần thì bác sĩ nói là một thứ gì đó để giúp cho bệnh nhân thoải mái, giúp relax. Seven, examine, bác sĩ dùng là look at. Eight, erupted, bác sĩ dùng là belch, tức là cứng, nôn. Nine, visualize, thì bác sĩ tức là sử dụng từ see. So exercise 4, work in pairs, make this statement softer for patients. One, we are doing an endoscopy, okay? Two, we want to look at your gullet and your stomach. Three, we will make you relax. Four, we will pass the bandage tube in your stomach. Five, your stomach will be looked at. Six, we will take a sample of your stomach lining. Seven, and it's blown to your stomach. So really easy to understand this statement. It's nothing I want to talk. So ví dụ câu này chúng tôi sẽ đưa một cái ống cong vào dạ dày của bạn, hoặc là câu này thì mình nghĩ là tôi sẽ đưa một mảnh, tôi sẽ lấy đi một cái mảnh của stomach lining, thì mình nghĩ là phần niêm mạc dạ dày. So this is our answers. I don't know this statement suffer or not, but I think yeah. One, we are going to do something called gastroscopy. Two, we are going to do is to have a look at your gullet and your stomach to see what is going on there. Three, first, we are going to give you something to help you relax. Four, we are going to pass a bandage tube, which is no thicker than your little fingers, down through your throat into your stomach. By the tube, we will have a tiny cameras in the end, so that we can look at your stomach. Six, we are also going to blow some air into your stomach to help us see a bit better. Seven, if we see anything, what we can do is take a tiny tissue samples. Nhìn chung là mấy câu này cũng khá là dễ hiểu. Ví dụ như là chúng tôi những gì chúng tôi nên làm là sẽ nhìn vào phần thực quản cũng như là phần dạ dày để xem chuyện gì xảy ra đó. Hoặc ở câu thứ tư này là chúng tôi sẽ đưa một cái ống cong, tức là nó không dài hơn cái đầu ngón cái của bạn, và xuống vùng cổ họng và đến phần dạ dày của bạn. Tức là phần bên này là các câu đã làm cho bệnh nhân cảm thấy nhẹ nhàng hơn. Listening 3, emphasis, tức là nói về việc nhấn mạnh. 1. Listen to the statement from 1 to 8 in vocabulary 1 and underline the word the doctor emphasizes, stress in each. Why does the doctor emphasize the words? So, let's listen. Listening 3. 1.
It's a very simple procedure. 2. We're just going to take some fluid from your backbone. 3. You'll just feel slightly sore after the test. 4. All you'll feel is a tiny scratch, nothing more. 5. It'll take 10 minutes. 6. It only takes a few minutes. 7. It's not a pleasant procedure. 8. You'll hardly feel anything. So, do you hear the word that the doctor emphasized? 1. It's simple. 2. It's just. 3. It's just. 4. Tiny. 5. 10. 6. Only. 7. Pleasant. 8. Anything. Tức là đây là những từ ngữ mà bác sĩ nhấn mạnh. Chúng là để làm cho bệnh nhân cảm thấy thoải mái hơn, cũng như là họ không cảm thấy sợ các thủ tục cũng như các quá trình điều trị. 2. What do you think the doctor says when the patient mentions it sounds a bit scary? Tức là bạn nghĩ gì về đó mà bác sĩ nói khi mà bệnh nhân đề cập, nó nghe có vẻ là một chút đáng sợ. The doctor could acknowledge that it is scary and emphasize that it not take long or that is not as bad as it sounds. The doctor needs to explain the procedure so that she can obtain informed consent, but giving all the detail can scare the patients. Tức là bác sĩ có thể lấy được thông tin rằng nó đáng sợ và nhấn mạnh rằng nó sẽ không diễn ra lâu hoặc là không nghe tệ đến thế. Bác sĩ cần phải giải thích cái thủ tục rằng nó là thủ tục mà anh ấy hoặc ông ấy có thể có được sự ưng thuận, nhưng mà đưa ra tất cả những chi tiết có thể làm cho bệnh nhân sợ, có thể gây sợ cho bệnh nhân. Đó là lý do tại sao mà những từ như là chữ đơn giản, chỉ một chút, chỉ hoặc là bất cứ thứ gì làm cho bệnh nhân cảm thấy đỡ sợ. Exercise 3. What do you think the doctor talks about next? Bạn nghĩ gì về bác sĩ nói về tiếp theo? Tức là bạn nghĩ bác sĩ có thể tiếp theo thì có thể nói về những điều gì? So the doctor might talk about the feeling afterwards, point out risks of the procedure and answer patient questions. Tức là bác sĩ có thể nói về cái cảm giác sau đó, chỉ ra những nguy cơ của thủ tục cũng như là trả lời câu hỏi của bệnh nhân. Next, reading. Exercise 2. Find words or phrases in the text with the same meaning as 1. Avoid food. 2. Calm. 3. Use anything mechanical. 4. A friend to take you home. 5. Not 100% reliable. 6. A painful pharynx. This is a test. What preparation do I need to do? The hospital department will usually give you instruction before the test. These commonly include: don't eat for 4 to 6 hours before the test. The stomach needs to be empty. Some sips of water may be allowed up to 2 hours before the test. If you have a sedative, have somebody accompany you home. If you are taking other medication, tell your doctors. You may need to be stopped before the test. Tức là bằng sự chuẩn bị nào tôi cần làm. Tức là
bệnh viện thường sẽ đưa cho bạn hướng dẫn trước khi làm cái test, và thường là bao gồm là không ăn trong khoảng 4 đến 6 giờ trước cái test, trước buổi kiểm tra. Dạ dày là cần phải được rộng, một vài ngụm nước nhỏ có thể được cho phép trong khoảng 2 tiếng trước buổi kiểm tra. Nếu bạn uống thuốc an thần thì vì bạn cần ai đó đưa bạn về nhà, đi cùng bạn về nhà. Nếu bạn uống bất kỳ thuốc gì khác thì nói với bác sĩ. Bạn cần phải dừng uống trước, bạn có thể cần phải dừng uống trước cái buổi kiểm tra. What can I expect after a gastroscopy? Tức là tôi có thể mong đôi khi sau một buổi nội soi. Chính xác hơn là nội soi dạ dày. Mình sẽ dịch luôn, đó là hầu hết là mọi người đã sẵn sàng để về nhà sau khi nghỉ ngơi trong khoảng nửa tiếng. Nếu bạn uống thuốc an thần thì có thể mất nhiều thời gian hơn để sẵn sàng về nhà. Thuốc an thần thì bình thường là sẽ làm bạn cảm thấy khá là dễ chịu, thoải mái. Tuy nhiên là bạn không nên lái xe về, hoặc là vận hành máy móc, hoặc là uống đồ uống có cồn trong khoảng 24 giờ sau khi uống thuốc an thần. Bạn sẽ cần ai đó đồng hành đưa bạn về nhà và ở bên cạnh bạn trong khoảng 24 giờ sau, cho đến khi ảnh hưởng là ảnh hưởng bị mất hoàn toàn. Hầu hết mọi người là có thể quay trở lại những hoạt động bình thường sau 24 giờ, tiếp tục hoạt động bình thường sau 24 giờ. Vì nội soi dạ dày thì có tính kế không? Nội soi dạ dày là một bài kiểm tra tốt để thấy những điều bất thường ở phần ruột trên. Tuy nhiên đó không phải là chứng cứ rõ ràng. Trong một ví dụ đó là nội soi dạ dày có thể không xác định được một số các trường hợp nhỏ của việc của các chỗ lở loét sớm hoặc là ung thư sớm. Có bất cứ một side effect, tức là tác dụng phụ hoặc là biến chứng nào của nội soi dạ dày không, thì hầu hết việc nội soi dạ dày được hoàn thành mà không hề có vấn đề gì. Vài người có thể có đau họng nhẹ trong vòng một ngày, hoặc là sau đó bạn có thể cảm thấy mệt hoặc là buồn ngủ trong một vài tiếng nếu bạn uống thuốc an thần. Có một nguy cơ tăng nhẹ của việc phát triển một sự lây nhiễm ở ngực hoặc là pneumonia theo một nội soi dạ dày. Thỉnh thoảng thì việc nội soi dạ dày có thể gây một vài tổn thương đến ruột, đó có thể là chảy máu, viêm nhiễm, hoặc hiểm hơn là operation, tức là đục thủng. Nếu bất cứ những gì sau đây diễn ra trong vòng 48 giờ sau một cuộc nội soi dạ dày thì hỏi ý kiến bác sĩ ngay lập tức về việc đau bụng, bị sốt hoặc là thở nặng, nôn ra máu. Một số nhỏ người là có thể có đau tim hoặc là đột quỵ, nhưng sớm sau đó những biến chứng nghiêm trọng là hiếm. Hầu hết mọi người những người mà có sức khỏe tương đối so avoid is the same meaning as don't eat. Calm is relax. Use anything mechanical, it has the same meaning as operate machinery. A friend to take you home, it has the same meaning as somebody to accompany you home. Not 100% reliable is not foolproof.
And 6, a painful pharynx it has the same meaning as a mild sore throat. Work in pairs. Decide what questions you would ask to obtain the answer into. Use the words in the test to help you make questions. 1. So this is our example. 1. What do you need to do for 6 hours before the procedure? 2. How will the sedative make you feel? 3. What should you not do for 24 hours after sedative? 4. What do you need after the operation? 5. How successful are the result of the test? And 6. What do some people have afterwards? Next, vocabulary. Exercise 1. Work in pairs. Underline the adverb of frequency in the sentence below and then put them in order, starting with the least frequent. So this is 5 sentences. All you have to do is underline the adverb of frequency, tức là trạng từ chỉ tần suất ở những câu bên dưới, và đặt chúng vào thêm một thứ tự bắt đầu với ít thường xuyên nhất. So underline words. So these are underline words, including usually in sentence 1, often in sentence 2, never in sentence 3, 4, rarely in sentence 4, is in always, and something. So this is order of frequency, tức là đây là trật tự mà theo tần suất, tức là từ từ ít xuất hiện, ít thường xuyên nhất cho đến khi đến thường xuyên nhất. Never, rarely, chưa bao giờ, hiếm khi, thỉnh thoảng. Often, thường xuyên, thường. Usually, thường xuyên. Always, luôn luôn. Exercise 2. What synonyms do you know for the adverbs above? So rarely is synonym of not often, seldom, almost never. Sometimes a synonym of occasionally, now and then. Often is synonyms of frequently, regularly. Usually is synonym of commonly, typically, generally, and habitually. Next, speaking. 1. When doctors see a patient showing emotion, they can make a comment or observations. This is called acknowledging a visual cue. Match its picture from A to F with a statement from 1 to 6. Tức khi một bác sĩ thấy một bệnh nhân cho show biểu hiện cảm xúc thì họ có thể bình luận hoặc là quan sát. Đây gọi là lấy chứng cứ hình ảnh, thu thập chứng cứ hình ảnh. Match các hình từ A đến F với những câu từ 1 đến 6. So as you can see, from right below is a 6 statement, and on the right side is 6 pictures. Tức là it's better to let it all out rather than bottle up, tức là tốt hơn để follow cảm xúc của mình hơn là kìm nén nó. Bạn trông rất hạnh phúc chuẩn bị về nhà. Tôi có thể thấy bạn có một chút hoảng loạn trước thủ tục. Tôi có thể thấy bạn một chút lo lắng về việc này. Tôi có thể thấy bạn đang đau. Bạn trông có vẻ bối rối sau khi những gì tôi vừa nói. So this is the answer: A3, B6, C4, C1, D2, E5, F4. So exercise 2. Complete each doctor response above by adding the most suitable development below to reassure or show that he/she cares. So
Bạn có muốn, would you like me to get you something? Bạn có muốn tôi lấy cho bạn thứ gì không? But remember, you are very lucky we caught it early. But we will soon give you something to have you relax, so there is no need to worry. So would you like me to go over it again for you? So I won't keep you long. F and final, but it won't take long and it's pain free. This is suitable development. I think next, writing. And finally, writing. Exercise 1. It's important that the patients are informed not just of benefits but also the possible complications. Make a list of complications involving, tức là cũng là rất quan trọng khi bệnh nhân được thông tin không chỉ là những lợi ích mà còn là những biến chứng có thể xảy ra. Làm một cái list của những biến chứng có thể tham gia vào. Doing an arterial blood gas, tức là đo khí động mạch, và sự tiêm bụng, những biến chứng có thể liên quan đến khi đo khí động mạch có thể là chảy máu, nhiễm trùng, hoặc là hematoma, tức là khối máu tụ. Còn việc tiêm bụng đó là anaphylaxis, tức là sốc phản vệ, drug overdose, tức là quá liều thuốc, thrombophlebitis, tức là huyết khối, and hematoma, tức là khối máu tụ. Exercise 3. Choose one of the two procedures and decide 3 or 4 most important complications, tức là bạn chọn một trong hai các thủ tục trên và quyết định 3 hoặc là 4 các biến chứng quan trọng nhất. Ở đây thì mình chọn sự tiêm bụng, bao gồm các biến chứng đó là sốc phản vệ, quá liều thuốc, hoặc là huyết khối. Those are the most important complications because they can be fatal in a very short time, tức là đây là những biến chứng quan trọng nhất bởi vì chúng có thể gây chết người trong khoảng thời gian rất ngắn. So thank you and see you next time.